Vừa mẹ đứng ở đâu mà chế mẹ giá ác. Con này con nào chả biết luôn. Có tê không anh? Có tê ở đây. 10 sao? Sư Huy mẹ thì kiếm ăn mình thì Sếp Huy đánh quả lẹ rồi. có lẽ mày bóp hai bên xem. Bóp hai bên. Mày bóp ở giữa. Hai bên. Này bóp hai bên. Đây, cái này bên này. Tháo miếng sắt này ra mới tháo được. Tháo cái màng này ra, tháo hết. Bóc bằng keo này. Kéo lên. Nè như này. Đúng rồi, bóp vào. Bóp vào nhấc lên. Như này. Ở đấy là cái chốt đấy, bóp nó vào không nhấc lên. Đây anh chỉ cho. Đây là cái cáp gì? Tháo hai này ra. Đèn báo đấy, đèn báo xanh nhá. Báo trạng thái. Đây này. Tháo luôn nào. Để rút ra được. Từ đánh rút ra. Không có lòi đứt cái. Thứ nhất là rút ở đây, thứ hai là lấy cả mảng lên luôn. Rút đây thì rút, không phải lấy cả mảng. Trước khi rút lấy gì mà chọc nó xuống. Tháo nốt hai nóc này.
kiếm cái bậy qua ấy. Từ từ Cái con này có cắt này cắt này. Mé trên này thì dựng lên được, hai cái kia phải úp nó xuống đấy nha, không rơi màn lại, nứt màn lại. Mé này thì chưa rơi được bởi vì nó còn bám hai bên. Máy bậy bình thường thôi. Rồi cho nó nằm xuống đi. Đây này, đặt tay vào này, kiểm soát nó cho nó đừng có cho nó sâu vào. Đây như này, từ khanh cho nó an toàn. Không, khanh cả tivi, khanh cả tivi. Xoay. Đặt loài nha, như thế này. Tháo mấy ốc này đi. Tháo mấy cái đây, lấy tay mà đỡ nó vào. Lại nhớ kiểm soát lực không văng vào màn hình, trượt cái này văng chọc vào đây phát là xong. Từ bên kia nó còn cái hai khóa. Đây nó có hai khóa này. Mỗi con Kéo này hơi bị khó đấy, lông này anh quên mẹ này. Đây, chọc vào đây, lấy tay móc vào đây. Nhẹ nhàng nó nứt màn hình. Sony thì nó có cái giữ màn này. Hay là... Đấy, Sony nó có, đời này nó có, mấy đời kia không có. Ở đây nó có cái khóa, bóc ra được, đúng không? Ok, để đây anh bóc trước.
Thực ra màn Sony nó cũng dày mà. Cái ý không có cấn nha, ví dụ như nhấc nhấc này mà thấy nó vướng vướng là xem nó bị làm sao đó, còn cố tình mà ấy là nứt màn đấy. Đặt đây thì chú ý cho nó sát xuống, trọng tâm nó sát xuống như này chứ không phải đặt trên cao mà hạ phịch phát đâu. Nó gần gần sát này là mình kiểm soát này, mình đặt nhẹ đầu trên này xong hạ xuống, hiểu không? Nó tiếp xúc ở đây được nhiều hơn đấy. Rồi bóc này ra thôi, cắt gọn nó vào chỗ nha, lúc tìm hết hơi. Mấy này nó bé mà, kia còn cái này. Lấy lên thì lấy để theo thứ tự thôi, nhớ nó là cái này là cái đầu đít này, tức là cái này có ở dưới tab màn hình này, để cùng chiều với màn TV. đúng không? Từ từ nó quay khóa. Rồi bóc luôn thể luôn. Nhiều tấm hơn hay sao nhỉ? Sony nhiều hơn đấy. Đặt lên đây này. Trôi à? Xoay ngang lại. Đấy. Không có ốc đâu mà ấy. Này kiếm cái kìm hoặc là kiếm cái kéo hoặc là kiếm cái panh. Biết cái panh không? Bới trong đống này xem có panh không. Kéo như vứt ở dưới nhà này. Kìm được. Bóp lại rút nó lên. Này. Bóp được hai khóa này thì mới rút lên, kể có kìm hoặc cái panh thì dễ. Đấy anh đi kiếm đi. Máy này lấy tương tự như mấy kia rồi. Cho lấy được vào. Này to quá. Bỏ gọn này một chỗ nha. Đây, muốn biết thành nào chết hay không thì dùng máy đo led mà đo này. Cắm điện lên nó vào điện như thế này. Cái này dương này, cái này mát này. Kiếm đây xem nó dương như nào phải dí vào đấy. Đấy. Sáng này là sống. Đo từng thanh. Chuyển qua bên này. Không, đo luôn hai đầu là này. Đây. Đợi tí lên như ông chưa gì ông nhắc lên vậy. Rồi. Một
số thành những già mà Sony này già mình không phát hiện được ra. Tóm lại là bệnh giả led này thì lấy như này, rút nó ra, nhấc lên rút nó ra. Lấy túi mới kìa. Vậy mà cắm vào rồi. Ngày nào có mỗi một chiều ấy. Cái dòng này phải câu lại nhé, tí nữa phải hàn ấy. Chứ hàn này đo xem nó chéo nhau hay là nó thẳng. Để thang nhân 1 này. Đây gọi là song song này, có cái nó chéo nhau như này. Tí nữa mình sẽ hàn chân này với chân này, chân này với này cho nó phải. Trước khi hàn phải không, có con chéo có con không. Con nào chéo thì mình câu lại, con nào không thì để mình biết lối mình câu chéo mà, còn không thì cứ hàn song song vậy thôi. con này Cùng một hàng này em, cầm mạnh nó vào. Đo lên chân trên xem nào, có thể chân nó tiếp xúc không tốt nên mới cần hàn đấy. Đo lên nửa trên này. Đấy. Đấy, vậy mới cần hàn. Lắp vào là không có tháo ra mà chết mệt. cắm chưa vào chưa ấy. Dòng này nó hay bị mo ve, phải hàn hết. Tránh rắc rối về sau này là cứ hàn hết lại cho chắc ăn. 1, 2, 3, 4, 5. Tuốt đầu ra đi. Anh có kìm tuốt ở đâu đây? Đâu nhỉ, hay vứt mẹ này. Tuốt bằng kéo này. Toàn que cục kéo. Đây có kìm tuốt ở dây mà không biết vứt đâu này. Tuốt tí. Đúng rồi. Thấy nha, nhìn kiếm thiếc xong vứt để thiếc này. Này để mà hàn dễ phải tẩm thiếc vào. Trước khi ấy là mình tẩm thiếc vào đầu dây ấy. Như này. Này gọi là nhúng. Tí cho nó nhanh. Mấy mạch này nó to chứ còn mấy mạch bé hết hơi với nó.
Mẹ dây này có vẻ hơi to nhỉ. To. Tiếp xúc chuẩn. To hàn nó cộm. Hay kiếm mẹ dây bé nhỉ. Mười cặp 20 giây. Cái này có trường hợp nó chéo đấy nhá, không phải cái nào nó cũng song song như này đâu, nên là trước khi ấy là phải kiểm tra nó. Có đời thì phải bắt chéo ấy. Đo hết. Không phải đo hết, ý phải đo xem mỗi lần mình ví dụ gặp con nào đấy nên mình phải kiểm tra xem nó chéo hay nó song song. Này hơi ngắn rồi, này tập này Cắt đứt mấy phát. cái lên phát mạnh tay quá. Tránh trường hợp ăn hành đúng không? Đúng rồi, nó vẫn xem bình thường ấy, xong 1-2 hôm ấy, tự nhiên nó về đúng như bệnh cũ của nó ấy. Nó lên 3 lần chữ Sony xong nó mất đi, nó bảo sửa rồi mà vẫn như cũ ấy. Led mình là led mới rồi, trong quá trình mình di chuyển này có thể là nó bong lỏng hoặc là nó lung lay này. Tiếp xúc không tốt. Tốt không đều ấy, giống như kiểu vừa nãy em đo mà không thấy ấy. Rõ ràng mình cắm vào rồi đấy chứ, đúng không? Sáng mắt xem những cái điểm này có điểm nào chập không? Nghi chập không? Đây nhỉ, mắt nhắm mắt mở rồi. Ổn đấy nhỉ. Lấy tấm lót đi. Không, cái này không thử được.
đúng chiều. Lúc nào được là được. Đó, ở bên trong. Ngược cái này sẽ khuây. Kệ. Chống màn mà. Với những cái như thế này thì gài nó không tác dụng. Với những cái như thế này nó gài không tác dụng. Lỗ to hơn này. Mấy cái này. Tụt xuống dưới đúng không? Nó không gài cái tấm này thì nó gài cái thanh led chứ, đúng không? Vâng. Chắc cái tấm này nó không cần thiết phải chặn nhiều đấy. Cái đấy không sao đâu, con này nó nhiều led này. Ngọn kia nó ít led nó sợ nó lộ, nhưng loại này nhiều này. Chỉnh cái tấm này dưới trước này. Xuyên nó vào. Thế ra là phải xuyên từ đầu dưới. Như này nhấc chọc cái đầu dưới vào trước. Rồi. Ok chưa? Những cái bẩn này là màn nó ấy đúng không anh? Ở cái màn này. Nếu mà ở nó móc này, kệ nè. Chăm chỉ chăm thì lau, không thì thôi, lau khó lắm. Nó bẩn thì lau, còn đi móc này lau kiểu gì ấy. Thấy chưa? Bên dưới vào chưa? Vậy hết rồi. Kiếm cái miếng nhựa đi. Nhựa chèn này này. Nãy em để đâu? Xuyên xuống dưới hay sao? Đây đây. Đây chưa vào. Cho chữ lên nhá. Kia đây. 4 góc cho chữ lên. Và năm này làm được cao lắm. Xong rồi suốt ngày lốp đầu hồi với đầu lọc ga các thứ. Mà thế các ông lại nổi tiếng, ông lại là được nhiều học viên. Kệ kệ để đấy em. Cái này một người làm một người chỉnh. Nhớ bình tĩnh. Không đi đâu mà vội.
nên nó không ấy, em có thể bẻ bẻ nhá, cầm đây này, vít nó xuống là nó trôi xuống này. Cẩn thận nha, nhìn nó cấn cấn là mình phải cân chỉnh, không có nứt màng ngay. Nhét nó ấy nhiều thế. Đi mẹ trôi đầu trên. Lôi lên nào. Vuốt cạnh phẳng là được. Đây vẫn hơi trồi trồi đấy, nhưng mà nó đang kênh cái đấy chị, từ từ. À đây này, trôi mẹ xuống này, từ từ. Lắp cái sắt ở đây đi. Đây. Để đây anh lắp cái đây hơi khó, tí chỉ sau lắp cái miếng sắt kia vào đây. Này muốn lắp được phải lấy cái này để nó xuống, nâng cái này nó úp vào màn hình này, cái này nó kẹp vào đây này, ở đây nó có cái khóa. Đấy,
Lắp thử không? Em thử cái. Đây, ở đây nó có hai móc này, cái mặt nó úp vào trong thì nó móc vào cái thanh này. Cầm luôn cái này, ấn nhẹ nhẹ. Được không? Ok. Vít ốc đi. Nó có năng không? Chưa năng. Kệ nó không sao đâu, Sony khỏe. Lau xì lâu không lau cũng được, Sony nó khỏe. Mẹ xe Huy hay cẩn thận lắm, ông thấy mình làm mà bụi bặm với lại không lười là ông mẹ, ông không dám sai nhưng mà ông tự làm đấy. Mình cười đó. Chỉ ra mấy con ốc này là người ta vặn bằng tô vít này, không chơi súng máy đâu. Súng máy là ông nào kiểm soát tốt thì mới chơi súng máy, còn không là vặn tay. Tô vít ngắn là vặn tay. Em cũng toàn đấy, em làm cái đồ to thì em cũng không dùng súng mấy đâu. Lấy cái viền đi, kiểm tra viền xem nó bị gãy cạnh không. Ngửa lên xem nó có cái gãy nào không. Đây này, người ta kiểm tra mấy cái cọc này xem có cái cột nào nó bị gãy không, xem bốn xung quanh nó nào bị gãy không, cái nào gãy là phải bẻ vứt luôn, còn không nó đè vào màn là nứt màn luôn. Mình ấn xuống nó không phải nó đè ngang rồi nó nứt màn luôn. Kiểm tra hết bốn xung quanh nha. Ok rồi thì ấn vào thôi. Để xem. Ok, qua vậy được. Cần kỹ quá đâu. Kỹ lắm. Thường thì siêu Huy hay cho góc dưới vào trước, còn mình thì cứ lựa nó đâu nó vào được thì cho nó vào, không phải trước sau gì hết, cứ vào được là được. Nhưng Huy thường hay lựa góc dưới trước ấy. Nên là bóp là để ý, ví dụ như nó cảm giác nó chối là phải dừng luôn, đừng cho có ấn cố. Chối là phải kiểm tra xem nó bị làm sao nó chối thì mới ấn vào, không cứ mạnh tay mà ấn xuống là nứt màn. Ấn về cảm giác, sau này luyện cái cảm giác tay ấy. Vào là kéo nó lên, nhấc nó kéo nó lên xong rồi ấn xuống. Rồi, quay đầu. Xem mấy cái sắt ốp yếc ở đây ở đâu, viết vào dần đi. Mấy cái tay này này. Đây, hai cái lỗ này nó mắt trên này đúng không? Xong có một con ốc kim đây.
của nó vậy đấy. Cái bảng sắt này trước khi lắp mấy cái cam này lau lau đi nhé. Lấy tay miết, tay bình thì chùi vào quần áo sạch miết. Dòng Sony này rắc rối lắm. Cái này thao tác khác này. Cái này là hệ cắm vào. Cắm vào thì cứ vậy mà cắm thôi, còn không muốn nhẹ thì là ấn 2 khóa xuống. Ở đây nó có cái miếng cứng cứng này dùng để mà cầm tay này. Muốn nhẹ thì ấn 2 này xuống, còn không cứ để cắm vào thôi. Ấn xuống Ừ. Đây, cắm cái rác này vào. Rồi, lấy mấy cái loa led này đi. Cái này nó ở bên này. Cái đây lấy cái ấy mà ấn. Lấy cái bậy ấy. Ừ, không có đây cũng được. Vào chưa? vào rồi. Cái này là... Nó đây này, lắp ngược lại, chọc cái kia vào trước, đúng rồi, xong ấn xuống nó khóa đây, rồi, cái này vào chưa vậy? Cái này vào rồi. Đấy, vòng lẻo đi, lấy điện thoại mà soi, nó vào hết nấc chưa? Loa này là lắp ngược lại. Này nó phải phẳng như này. Loa nhổ lên lắp ngược lại. Cái này là kia. Đây nó có mấy chỗ để dây này, nhét nó vào cho nó gọn. Rồi, viết đâu đi. Viết mấy cái đó còn anh quên. Để lấy súng máy mà bắn, nó không có gần màn hình, không có sợ.
Sao đây? Sắp xong. Đấy. Chưa lên. Rồi, sếp xong việc chưa? Sếp xong việc chưa? À thế à, hôm nay phải sớm đi. Nhanh nhỉ, em tưởng mày muộn muộn. Chưa, sắp. Sáng rồi. Bẩn cáp đây nè. Dạ. Đây là hiện tượng bẩn cáp nhé. Đây. Lật lên một quan sát. Nhiều cái nó xanh đỏ tím vàng ấy. Như vậy là đang bị đỏ đúng không? Nhổ ra. Từ để anh xử lý cho. Sony này phức tạp lắm. Động đến là cả buổi không xong này. Lần sau chú luyện dần. Không phải nó chét là nứt cái này là chít mệt với nó. Này luyện dần không có lo, còn đầy. Đâu kiếm cái bàn chải đánh răng xem này. Bới nó lên. Thấy không? Thôi chắc vứt đi dưới nhà. Có nhẹ thì ấn hai này, còn không thì cứ để đấy mà cắm vào. Nhưng mà chú ý không có lật này, cái này chuyên gia bị lật. Ôi, đẹp ngay đấy. Làm sạch sẽ thì vệ sinh sạch sẽ, cắm chắc vào là được. Còn đấy, đóng nắp thôi. Đấy, cắm từ trên xuống. Như này. Đây này. Để ý thấy này chưa? Đúng rồi, dựng nó lên. Úp nó xuống. Chọc nó vào rồi úp xuống, đúng rồi. Ở đây nó không có này. Nhưng mấy này ấn được. Ok, video quay lại được. Đây, ốc dài súng máy bắn.
này chưa vào này. 17 ra xem ấn được vào.